Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm chà bông thịt. Thì video này các bạn yêu cầu mình làm á. Chà bông thì không có khó, nhưng mà mình làm nó sẽ hơi tốn công chút xíu thôi. Chà bông khô làm kiểu của mình ăn 2 tháng luôn. Chà bông vẫn ngon, vẫn thơm mà không có hề bị mốc, bị hư gì hết trơn. Dễ lắm các bạn. Bỏ ra chút xíu thời gian mà mình có cái hũ chà bông thơm ngon để thưởng thức. Thì mời các bạn cùng vào bếp nha. Đây là mình dùng thịt nè. Thịt này thì mình có là thịt đùi. Nếu các bạn không thích thịt đùi thì mình dùng cái thịt nạc lưng không cũng được. Thì thịt nạc lưng cái xớ thịt nó sẽ dài và mình gỡ nó dễ hơn thịt nạc đùi. Ở đây thì mình chọn nạc lưng, mình dùng nửa ký. Thái sạch cái phần ở bên dưới bỏ đi. Chỉ còn cái phần thịt nạc không nha, mình rửa cho sạch. Mình sẽ cắt ra những cái khúc nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn sẽ cắt ra hết luôn, rồi một chút nữa mình cắt lại theo cái xớ của thịt đó. Nhìn cái xớ thịt làm sao thì các bạn cắt nha, để một chút nữa mình gỡ ra. Nếu thích cái xớ nó dài thì cắt cục thịt nó lớn. Cắt xong hết rồi nè. Toàn bộ phần thịt mình sẽ cho vô trong cái thau. Rồi các bạn sẽ cho vào đây hành tím mình băm ra ha. 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường. Trộn đều lên. Phần gia vị này thì mình chỉ ướp thôi, cho nó hơi vừa vừa một chút. Rồi mình để đây, mình sẽ ướp gia vị 15 phút cho thịt nó ngấm vô. Sau khi thịt đã ướp xong, các bạn sẽ cho hết vô trong cái nồi. Mình để chút xíu thì nó chảy nước ra. Cho hết vô cái nồi nha. Không cần dầu ăn. Các bạn sẽ áp cái phần thịt này cho nó thơm lên thôi. Trong này nãy mình đã nêm gia vị sẵn rồi á. Xào xào chút xíu cho nó thơm. Cho cái thớ thịt nó săn lên. Nó thơm lên mới được nha. Khi thịt chà bông các bạn quan trọng nhất là phải thơm. Tiếp theo thì mình cho 200ml nước nha, để nấu cái phần thịt này cho nó chín. Các bạn đảo sơ sơ. Nước này thì mình nấu cho nó chín và nó cạn lại. Khi thịt đã sôi nè, có bọt thì các bạn hớt bọt nha, để thịt nó trong hơn. Cái phần bọt này nó cũng dơ lắm á. Xong rồi mình sẽ nấu 10 phút với lửa riu riu nhỏ nhỏ thôi, để cho thịt nó chín mềm. Sau 10 phút, cái phần thịt của mình bây giờ nó chín rồi đó các bạn. Tại vì mình sắc nhỏ đó. Còn nếu các bạn sắc lớn thì mình nấu 15 phút nha. Mình để cho thật là cạn nước luôn. Thì mình hãy gắp thịt ra, để cho cái nước nó rút vô nó thơm á. Xong rồi phần thịt đã gắp ra. Thịt cho nó hơi nguội nguội chút. Bây giờ mình sẽ xé nha. Xé những cái xớ ra. Hồi nãy nếu như các bạn thích cái thịt nó dài thì mình cắt cái đoạn này nè, cho nó dài ra. Thì mình xé vậy nó sẽ nhỏ nhỏ nè. Mình thấy cái phần chà bông mà các bạn làm nhỏ, làm bông thịt đó nó dễ lắm. Còn làm dài nó khó bông lắm. Không xé thì có thể cho lên thớt. Các bạn dùng cái chày mình giã ra. Giã cho nó tơi ra. Xong rồi cái mình xé ra vậy cũng được nữa. Chà bông này có rất là nhiều cách làm. Chỉ là nó hơi cực công chút xíu. Đây mình dò nó ra, nó cũng tơi ra nè. Xé hoặc là các bạn giã ra mình dò cũng được. Xong rồi sẽ cho lần lượt thịt vô trong cái thau. Các bạn sẽ dùng cái chày mình giã thịt nha. Bước này sẽ giúp cho thịt nó tơi ra nè. Các bạn giã vậy nè, để cho nó dập cái phần thịt. Hoặc là mình cũng có thể giò, hoặc là cũng có thể cho vô trong cái túi ni lông. Hoặc là cũng có một bước nữa, các bạn dùng cái xịa bằng tre mình để thịt lên, rồi cái mình chà vòng vòng thì thịt nó cũng sẽ bong lên á. Đây phần thịt nó bong lên vậy nè. Cái bước này phải bong thì khi mà các bạn xào lên thịt nó mới bong, chứ các bạn làm mà nó không bong khi mà mình xào lên nó không có bong đâu, nó cũng vậy.
Nó cũng y nguyên vậy mà nó chỉ chín thôi à. Vậy là xong rồi ha. Tiếp theo thì mình có 2 muỗng canh tương ớt. Để chút nữa mình xào cái phần thịt á. 2 muỗng canh đường luôn, đường nâu. 2 muỗng canh nước mắm ngon. 1 muỗng canh hạt nêm. 1 muỗng canh tỏi băm ra. Rồi sẽ cho lần lượt các gia vị vô trong cái chén lớn nè, để mình trộn ra cho nó nhanh tan nha. Tương ớt thì giúp cho cái màu thịt nó đẹp, các bạn không có thì bỏ qua cũng được. Mình sẽ cho cái nước luộc thịt hồi nãy á, mình cho vào. Nước luộc thịt hồi nãy là mình còn được 2 vá đó, mình cho vào 1 vá để khuấy đều. Rồi sẽ trộn trực tiếp vô trong cái phần thịt mình đã làm cho nó tơi ra nè. Trộn đều nó lên nha. Mình trộn lên vậy á, thịt nó có màu và gia vị nó cũng vừa ăn nữa. Thì mình thấy nửa ký thịt thì nguyên liệu này á, gia vị này á, thì mình cho vào là nó vừa ngon luôn. Nếu các bạn thích đậm nhạt thì có thể tùy chỉnh lại. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Phi thơm cái phần tỏi băm, cho phần tỏi của mình nó vàng thơm lên nha. Khi tỏi đã vàng thì các bạn hãy cho thịt vô mình xào. Mình xào vậy á, thì thịt chà bông của mình nó thơm lắm, mình để ăn vài tháng luôn, thịt vẫn thơm, nó không có bị hôi. Rất là thơm luôn. Đối với chà bông cá lóc các bạn cũng làm y chang vậy luôn. Mình cũng xào cho nó thơm lên. Rồi mình dùng cái sạn á, mình vừa xào mà mình vừa chà xuống vậy nè. Chà nhẹ nhẹ xuống cái đáy chảo. Vì sao người ta gọi là thịt chà bông? Là thịt các bạn cần phải có cái độ chà sát vô thì gọi nó mới bông lên á. Mình chà vậy là hỗ trợ thêm cái phần bông cho thịt. Vừa chà vừa xào và để lửa nhỏ thôi, các bạn đừng có để lửa lớn nha, nó sẽ bị cháy mà thịt nó chưa có khô. Mình để lửa nhỏ từ từ, hồi nãy giờ mình xào được 10 phút rồi đó các bạn. Thì mình thấy lúc này á, cái thịt nó nhẹ tay lắm. Đẩy qua đẩy lại á, nó nhẹ, nó không có bị nặng tay. Và nó cũng khô rồi đó. Nhưng mà mình vẫn tiếp tục chà nha. Đây thấy nó bông rồi nè ha. Và màu nó cũng đẹp hơn nữa. Các bạn chà đến khi nào mà mình thấy nó bông tơi lên và nó nhẹ xốp nè. Và màu thịt nó đẹp nè. Như vậy thì thịt nó mới đạt. Chà bông mình mới để được lâu. Tổng cộng cái chảo chà bông này mình làm 20 phút, xào với lửa thiệt là nhỏ. Rồi tắt bếp nha. Mình sẽ cho ra dĩa nè. Chà bông làm xong thì các bạn để nguội, xong rồi cái mình cho vào trong hộp. Ăn đến đâu thì mình lấy đến đó. Vậy là mình đã làm xong cái món chà bông thịt heo. Sau một lúc thì mình làm cái món này rất là lâu các bạn, 2 tiếng đồng hồ mới xong á. Nếu mà có thời gian á, thì các bạn làm hơi nhiều một chút nha, để mình để được lâu và ăn dần từ từ. Chà bông khô ráo. Thì mình sẽ cho cái phần chà bông đã nguội vô trong cái hộp này. Hộp này các bạn nhớ là lau chùi hoặc là mình rửa với nước sôi phơi nắng gì đó để cho nó thiệt là khô để tiệt trùng. Bảo quản mới được lâu. Còn nếu mà nó ẩm là nó dễ bị hư nha. Bảo đảm các bạn làm theo cách của mình đi. Chà bông nó bông nè. Và đặc biệt nó thơm lắm. Mình ăn vào rất là ngon miệng. Có thể ăn bánh mì, ăn cháo trắng hoặc là ăn cơm gì cũng ngon hết trơn á. Và đến đây thì mình chúc các bạn có thêm một món chà bông để cho gia đình thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.